Nếu tôi bảo bạn rằng một cỗ xác ướp từ 1.700 năm trước lại lật đổ toàn bộ giới khảo cổ trong suốt 100 năm qua, bạn có tin không? Còn khó tin hơn, vị vua cai trị nền văn minh ấy không phải Nam Vương, mà là một cô gái trẻ mới ngoài đôi mươi. Và mãi cho đến năm 2006, người ta mới lần đầu biết cô vẫn luôn ở đó. Quay lại năm 1987, bờ biển phía Bắc Teju, các nhà khảo cổ đã khai mở lăng mộ vua Sitan, vàng bạc, ngọc bích, dao tế lễ, từng món đồ tùy táng quý giá, đã làm chấn động cả thế giới. Sách giáo khoa nhờ đó mà được viết lại, mà kết luận tưởng như vững chắc lúc bấy giờ là Teju cổ đại là một thế giới do chiến binh, tư tế và các nam vương thống trị. Phụ nữ chỉ tồn tại ở phía sau. Kết luận này duy trì suốt 19 năm. Ngày 15 tháng 5 năm 2006 tại thung lũng Chikama, cách Chujilo 80 km, một lưỡi xẻng đã chạm phải vật cứng bên dưới lớp đất sét. Đó không phải bát gốm hay dao găm, mà là một khối đá nặng tới 100 kg bọc trong 26 lớp vảy. Bên trong khối đá là một phụ nữ trẻ tuổi ngoài đôi mươi. Cẳng tay cô xăm hình rắn và nhện. Bên cạnh cô đặt 2 cây truy chiến cùng 23 chiếc gậy phóng lao. Đó đều là vũ khí thực sự nặng ký, chứ không phải vật phẩm nghi lễ. Sau 1.700 năm chìm khuất, cô lại xuất hiện trước thế giới. Và Peru thời tiền Inca mà chúng ta từng tưởng tượng cũng từ khoảnh khắc này vỡ vụn từng chút một như đất sét phơi khô. Cô được gọi là nữ sĩ cao. Thời đại cô sống còn sớm hơn cả những người Inca đầu tiên bước lên con đường dẫn đến Cusco. Đúng 1.200 năm, thi thể cô được bảo quản gần như hoàn hảo, da, bóng tai, hình xăm, thậm chí biểu cảm khuôn mặt vẫn còn nhìn rõ. Cô được an táng bên dưới một ngọn kim tự tháp, nơi người dân bao đời nay vẫn gọi là Huka El Juzo, có nghĩa là nhà của phù thủy, chỉ là họ không hề biết rằng cái tên này lại gần sự thật đến vậy. Bây giờ hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở thung lũng Chikama. Nơi đây nằm ở bờ biển phía Bắc Teju. Thời gian là tháng 12 năm 2005, không khí khô đến mức môi như muốn nứt ra. Bóng kim tự tháp Huka El Juzo như vết dao đen nghiêng đổ xuống bãi cát. Nơi này có khi 20 năm chẳng đổ một trận mưa, chỉ có gió biển mặn mòi thổi từ Thái Bình Dương và tiếng hạt cát cọ sát vào tường gạch bùn. Nhà khảo cổ Zeulozan Kozozan đứng trên thềm thượng tầng kim tự tháp, cúi đầu nhìn xuống di tích dưới chân. Năm đó ông 46 tuổi. Từ đầu những năm 90 của thế kỷ trước, ông đã bắt đầu khai quật tại đây suốt 15 năm. Ông phải đối mặt với mối đe dọa từ các nhóm trộm mộ hết lớp này đến lớp khác. Những kẻ trộm mộ thường mang xẻng và súng đến vào ban đêm. Trong 15 năm, kinh phí dự án liên tục gặp khó, quỹ ủi xe thậm chí suýt đóng cửa kế hoạch khai quật. 15 năm nỗ lực, hầu như chẳng có phát hiện nào thực sự chấn động. Chỉ có vài bức bích họa, đoạn tường và hài cốt cung nhân. Cho đến một ngày, xẻng chạm phải gỗ cháy đen. Sau đó, đội khảo cổ tìm thấy đồ mộc chạm khắc bị cháy, đồ đồng và một lớp tro tàn. Trong văn hóa Moche, điều này thường đồng nghĩa với việc có thứ cực kỳ quan trọng được niêm phong bên dưới bằng nghi lễ. Ngọn lửa tế được thắp lên phía trên lăng mộ thường chỉ dành cho quý tộc thực thụ. Gian Co lập tức nhận ra bên dưới chắc chắn chôn thứ gì đó, hơn nữa khả năng cao là rất bất thường, thế là họ tiếp tục khai quật xuống dưới suốt 6 tháng. Ngày 15 tháng 5 năm 2006, tại vị trí sâu 2,5 mét dưới sân kim tự tháp, một nhát xẻng cuối cùng cũng chạm vào vật thể hình kén. Đó là một bọc thi thể nặng tới 100 kg, dài khoảng 1m8, đầu hơi hướng về phía nam. Theo truyền thống người Moche, chỉ quý tộc cấp cao nhất mới được chôn cất kiểu này. Gian Co cẩn thận gỡ lớp vải đầu tiên, rồi lớp thứ hai, thứ ba, tổng cộng 26 lớp vải bông đan xen với đồng mạ vàng. Bên dưới là một chiếc mặt nạ vải thêu chỉ lụa. Bên dưới mặt nạ bắt đầu lộ ra làn da, đó chính là da người thật. Làn da được bảo quản như giấy da cừu. Trên da vẫn có thể thấy rõ hình xăm con rắn quấn quanh cẳng tay. Nhện bỏ qua mu bàn tay cùng hoa văn cua, cá trê và loài mèo lớn. Tất cả đều đến từ thế giới thần thoại Moche. Rồi chuyện khiến cả đội khảo cổ lặng người suốt mấy phút đã xảy ra. Cỗ thi thể này hóa ra lại là phụ nữ. Bạn có hiểu điều này có nghĩa là gì không? Từ sau khi vua Sitan được tìm thấy năm 1987, suốt 19 năm giòng, sách giáo khoa chỉ giải thích một điều về văn minh Moche. Đây là đế chế chiến binh phân cấp nam quyền, phụ nữ nhiều nhất chỉ có thể làm tư tế, tuyệt đối không thể là người thống trị. Zeulozan Co cũng từng tin như vậy suốt 15 năm. Khi khai quật kim tự tháp này, ông cứ nghĩ mình sẽ tìm thấy một thủ lĩnh nam giới, nhưng người xuất hiện trước mặt ông cuối cùng lại là một nữ trẻ tuổi ngoài đôi mươi. Hơn nữa bên cạnh cô còn đặt những cây chùy chiến thật sự. Nếu muốn hiểu sự kinh ngạc của đội khảo cổ lúc đó, bạn có thể tưởng tượng thế này: nếu trong lăng mộ của Tutankhamun nằm không phải vị pha giao thiếu niên,
mà là một nữ pha dao mà trước nay chưa từng ai nghi ngờ. Cảm giác đó sẽ thế nào nhỉ? Để xác nhận kết quả, nhóm khảo cổ đã mất mấy tuần kiểm tra đi kiểm tra lại. Nhân chủng học do Vezano đến từ Đại học Tulan đã trực tiếp kiểm tra cấu trúc xương chậu. Chuyên gia dệt may Azamel Fernandez đi kiểm tra từng các lớp vải. Cuối cùng, mọi bằng chứng đều chỉ về cùng một kết luận, đây là một phụ nữ khoảng 25 tuổi. Sống vào khoảng năm 450 sau công nguyên, rất có thể qua đời vì biến chứng sau sinh. Điều khiến người ta xót xa thực sự là trong cùng lăng mộ ấy còn nằm một phụ nữ trẻ khác. Trên cổ cô vẫn còn hằn dấu dây thừng. Đó rõ ràng là một nghi lễ hiến tế. Cô được đưa vào mộ để bầu bạn với nữ chủ nhân sang thế giới bên kia. Nữ sĩ Cao rời khỏi thế gian khi mới ngoài đôi mươi, thậm chí còn chưa kịp bước vào độ tuổi trung niên. Trong mộ cô chôn theo 2 cây chùy chiến, 23 gậy phóng lao, quyền trượng mũi vàng, cùng một chiếc chén thánh bằng bạc. Loại chén này thường xuất hiện trong các bích họa Moche. Các tư tế trong tranh sẽ cầm nó. Hứng máu tươi chảy ra từ các tù binh tế lễ. Sau đó, các nhà khảo cổ phát hiện bên trong chén thánh có lượng nhỏ chất hữu cơ tồn dư. Chứng minh đây tuyệt đối không phải vật phẩm nghi lễ, mà là đồ đựng tế lễ từng được sử dụng thực sự. Điều này có nghĩa người phụ nữ trẻ này không chỉ thống soái quân đội, mà còn chủ trì các nghi lễ tôn giáo. Cô cai trị cả thung lũng Chicama sớm hơn cả lúc đế chế Moche sụp đổ hơn 400 năm. Mà khi hoàn thành tất cả những điều này, cô mới chỉ ngoài 20 tuổi. Vẫn còn một câu hỏi khiến người ta tò mò mãi. Tại sao thi thể cô lại được bảo quản tốt đến vậy? Người Moche thường không làm xác ướp. Hầu hết thi thể đều tự khô đi trong sa mạc, hoặc phân hủy biến mất theo thời gian. Nhưng nữ sĩ Cao lại được bọc qua nhiều lớp vải bông, và những lớp vải bông này đều ngâm đẫm chu sa đỏ tươi, một loại khoáng vật giàu thủy ngân. Trong tín ngưỡng người Moche, chu sa tượng trưng cho máu, đồng thời tượng trưng cho sự sống. Sau đó, cô lại được đặt vào phòng mộ gạch bùn khép kín, không có đá nào lọt vào bờ biển Keju. Môi trường sa mạc cực kỳ khô hạn, cộng thêm dòng hải lưu Keju lạnh giá đã cùng nhau hoàn thành quá trình bảo quản 1.700 năm. Cho đến tận ngày nay, hình xăm con rắn trên da cô vẫn nhìn rõ mồn một, giống như vừa mới được xăm lên vậy. Nếu nhất định phải ví von, thì giống như niêm phong một quả táo, rồi đặt vào sa mạc khô hạn nhất thế giới. 1.700 năm sau mở ra lần nữa, nó vẫn tỏa ra mùi hương vốn có của quả táo. Tuy nhiên, điều kỳ diệu không phải là thi thể nguyên vẹn, cũng không phải những món vũ khí tùy táng, mà là một chuyện khác còn thú vị hơn nhiều. Suốt nhiều thế kỷ, cư dân bản địa vẫn luôn gọi ngọn kim tự tháp này là Vuka El Juzo, nghĩa là nhà của phù thủy. Họ không biết bên trong chôn thứ gì, cũng chưa từng thực sự đào bới nó, vậy mà vẫn luôn lưu giữ cái tên này. Cách gọi này vượt qua cuộc chinh phạt của người Tây Ban Nha, vượt qua 500 năm bị lãng quên và vượt qua cả sự thay đổi về ngôn ngữ, tôn giáo lẫn tộc người, lưu truyền mãi cho đến thế kỷ 21. Hơn nữa chỉ để lại một từ vô cùng chính xác, phù thủy. Chỉ là sau này người ta mới phát hiện ra ở đó chẳng có nam phù thủy nào cả. Người thực sự đang ngủ vùi dưới lòng đất lại là một nữ tư tế kiêm người thống trị quyền lực. 3 tháng sau khi công bố lăng mộ, Jehu Lozan đã tổ chức ngay một buổi họp báo tại thủ đô Peru. Cả hội trường không còn một chỗ trống. Tất cả phóng viên đều đang chờ một đáp án quen thuộc. Họ tưởng rằng lại phát hiện ra một nam vương Moche mới, lại là một nam chiến binh nắm giữ quyền lực. Thế nhưng, Gian có bước tới Mizo và chỉ nói một câu. Cô ấy là phụ nữ, hơn nữa cô ấy chính là người thống trị nơi này. Cả hội trường im phăng phắc trong 5 giây. Ngay sau đó, tiếng bàn tán xì xào vang lên khắp hiện trường, rồi vô số câu hỏi được đặt ra cùng lúc. Trong đó một phóng viên Zite trực tiếp hỏi: ý tiến sĩ Gian là nhận thức của chúng ta về văn minh Moche trong suốt 100 năm qua đều sai hết rồi sao? Gian có bình tĩnh gật đầu, đúng vậy. Và hiệu ứng dây chuyền thực sự cũng bắt đầu từ khoảnh khắc này. Bởi vì nữ sĩ Cao không phải một trường hợp đơn độc, cô giống như một chiếc chìa khóa vậy. Sau năm 2006, các nhà khảo cổ bắt đầu kiểm tra lại thành quả mấy chục năm qua. Hết những người cai trị này đến người khác lại liên tiếp xuất hiện trước lịch sử. Ví dụ như di tích San Jose Moro nằm cách thung lũng Chicama về phía bắc 40 km. Đây là một trong những trung tâm tế lễ quan trọng nhất của Moche, được khai quật liên tục từ năm 1991. Nhà khảo cổ Luis Dam Castillo từ Đại học Giáo hoàng Công giáo Peru qua 8 đợt khai quật đã phát hiện tổng cộng 8 ngôi mộ quý tộc cấp cao nhất. Bạn đoán xem trong 8 ngôi mộ này có bao nhiêu nam giới? Đáp án là không có một ai. Cả 8 người đều là nữ. Họ đều là nữ tư tế hoặc nữ vương có thân phận cao quý. Trong mộ tùy táng chén thánh bằng bạc, dao nghi lễ, cùng đồ gốm tinh xảo có khắc cảnh hiến tế. Ở trung tâm bức họa trên đồ gốm luôn xuất hiện nhân vật đội mão cao, giơ cao chén thánh. Mà suốt 100 năm qua, sách giáo khoa vẫn luôn xác định nhân vật này là tư tế nam. Cho đến khi lăng mộ nữ sĩ Cao được phát hiện, các nhà khảo cổ mới nhìn nhận lại những hình ảnh này
và cuối cùng đưa ra kết luận hoàn toàn khác. Thực chất cô vẫn luôn là nữ giới. Tháng 8 năm 2013, trong cuộc phỏng vấn với hãng tin áp, Cathy Lo đã thốt lên một câu còn gây chấn động hơn cả tuyên bố của Jan Con năm đó. Ông nói rằng ở khu vực này, phụ nữ không chỉ chủ trì nghi lễ tôn giáo, mà bản thân họ còn là người thống trị xã hội Moche, cũng là nữ vương nơi đây. Câu nói này gần như lật đổ nhận thức truyền thống về văn minh Moche trong suốt một thế kỷ. Thử đổi góc nhìn mà tưởng tượng xem, nếu bạn là một nhà khảo cổ học tương lai, đang khai quật nghĩa trang của một quốc gia thế kỷ 21, liên tiếp phát hiện 8 ngôi mộ cấp cao nhất, mà người được chôn bên trong toàn bộ đều là nữ, vậy kết luận hợp lý nhất của bạn sẽ là gì? Là chỉ có một, người thống trị đất nước này chính là nữ giới. Câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Đến năm 2012, một đội khảo cổ đến từ Đại học Usa, Ba Lan đã khai quật di tích văn minh Uzi ở bờ biển phía Bắc Peru. Văn minh Uzi tồn tại từ năm 700 đến năm 1000 sau công nguyên, được coi là đế chế thực sự đầu tiên ở vùng Andes. Lần này họ đã phát hiện ra ngôi mộ hoàng gia Uzi đầu tiên trong lịch sử khảo cổ chưa từng bị trộm. Phong mộ được bảo quản gần như nguyên vẹn, khai lộ hơn 1000 hiện vật vàng, bạc, đồng thau, bao gồm dụng cụ dệt bằng vàng nguyên chất, chén thánh nghi lễ cùng rất nhiều đồ tùy táng. Điều còn sửng sốt hơn là trong mộ có tổng cộng 68 bộ hài cốt, trong đó 58 bộ đều là nữ giới, còn có 3 phụ nữ được an táng riêng trong các hốc tường, đang ngồi ngay ngắn trên ngai vàng. Họ không phải thị nữ hay phi tần. Họ là những nữ vương thực sự của đế chế Uzi. Tường đại sảnh phủ đầy bích họa, mà trên một ngai vàng bằng gạch bùn vẽ rõ hình ảnh một người phụ nữ đội mão vương. Cô không phải nữ thần, mà là một người thống trị bằng xương bằng thịt. Quyền vương mà cô nắm giữ, nếu chiếu theo lời sách giáo khoa thập niên 90, thì vốn dĩ chỉ nên thuộc về nam giới. Bạn đã nhận ra chưa, kể từ năm 2006, chỉ trong vòng 16 năm ngắn ngủi, hàng loạt phát hiện khảo cổ đã gần như viết lại hoàn toàn giai đoạn tiền con bật. Câu chuyện lịch sử văn minh châu Mỹ, toàn bộ giai đoạn tiền Inca, nhận thức về văn minh Teju đã bị lật tẩy hoàn toàn. Không chỉ một ngôi mộ hay hai ngoại lệ, mà là chuỗi những phát hiện mới liên tục xuất hiện. Cùng lúc đó, một vấn đề chưa từng được ai nghiêm túc suy ngẫm cũng bắt đầu nổi lên mặt nước. Tuy nhiên, trước khi tiếp tục bàn về vấn đề này, chúng ta vẫn phải hướng ánh nhìn trở lại nhân vật thực sự thay đổi lịch sử, nữ quý tộc Cao, bởi vì bản thân thi hài của ngài đã là một câu chuyện. Hơn nữa câu chuyện ấy còn chấn động hơn tưởng tượng ban đầu. Thời gian bước sang năm 2017, trong một phòng thí nghiệm pháp y ở Sicilia, đội ngũ do chuyên gia phục dựng khuôn mặt nổi tiếng Saiso Moaete dẫn đầu đã nhận một nhiệm vụ đặc biệt, phục dựng lại diện mạo chân thực của nữ quý tộc Cao. Chuyên gia này từng tham gia phục dựng mặt người ở Lima, Santa Rosa và nhiều vị pha giao Ai Cập cổ đại, nên có bề dày kinh nghiệm phong phú. Toàn bộ quá trình áp dụng tiêu chuẩn pháp y hiện đại. Các nhà nghiên cứu trước tiên quét cơ thể hộp sọ, dựng nên mô hình 3D, rồi dựa vào dữ liệu nhân chắc học, từng lớp tái tạo cơ bắp, da và các tổ chức khuôn mặt. 9 tháng sau, công việc phục dựng cuối cùng hoàn thành khi khuôn mặt ấy lần đầu xuất hiện trước mắt các nhà khảo cổ. Tất cả đều im lặng. Đó là khuôn mặt của một phụ nữ trẻ khoảng 25 tuổi, gương mặt bầu dục, cò má cao, mang đặc điểm tiêu biểu của cư dân vùng ven biển Andes, đôi mày khẽ cong, thân thái bình thản và dịu dàng, không có vẻ dữ tợn như người ta tưởng, không có uy quyền của bậc thống trị, chỉ là khuôn mặt của một cô gái trẻ bình thường, tựa như hôm nay đi trên đường, bạn vẫn có thể lướt qua cô ấy. Và chính vì thế, khuôn mặt này mới càng thêm phần chấn động. Bạn bắt đầu không kìm được mà tưởng tượng trong đầu chính một người phụ nữ trẻ độ tuổi đôi mươi thế này, từng đứng trên nền tảng cao nhất của kim tự tháp Hoka El Juzo, khoác chiếc áo choàng lộng lẫy nạm đồ trang sức vàng và đồng, quyết định việc có phát động chiến tranh hay không, quyết định vận mệnh của thung lũng lân cận, và quyết định tù binh nào sẽ bị hiến tế trong buổi tế lễ mặt trời. Và ngay sau đó, một sự thật tàn khốc hơn xuất hiện. Phân tích xương chậu của cô từ các nhà khảo cổ phát hiện, rất có thể khi còn sống cô vừa mang thai hoặc mới sinh con. Cô rất có thể đã chết vì băng huyết sau sinh hoặc nhiễm trùng. Đây cũng là trước khi kháng sinh xuất hiện, một trong những nguyên nhân tử vong phổ biến ở phụ nữ cổ đại. Thế là, một bức tranh đầy tính châm biếm bày ra trước mắt mọi người. Vị thống trị tối cao cai trị bờ biển miền Bắc Peru, chỉ huy quân đội, chủ trì nghi lễ, tay cầm cốc bạc, uống máu hiến tế, cuối cùng lại chết vì căn bệnh mà vô số phụ nữ nông dân bình thường đều phải đối mặt. Quyền lực có thể quyết định sự sống chết của vô số người, nhưng lại không thể chiến thắng quy luật sinh lý cơ bản của con người. Sau đó, các nhà khảo cổ lại hướng sự chú ý vào những hình xăm trên người cô. Năm 2009, đội khảo cổ El Juzo đã sử dụng công nghệ chụp ảnh hồng ngoại, ghi lại toàn bộ các hình xăm trên cơ thể cô. Bởi vì sau khi thi hài được khai quật, một phần sắc tố đã bắt đầu mờ dần khi tiếp xúc với không khí. Nhiếp ảnh thông thường không thể nhận dạng trọn vẹn tất cả hoa văn. Cuối cùng, trên cơ thể cô, họ đã phát hiện ra một bộ hệ thống hình xăm mang tính biểu tượng cao, hai cẳng tay quấn những con rắn, biểu trưng cho chữa lành,
trí tuệ và thần chú, mu bàn tay chạm khắc nhện, đại diện cho kỹ thuật dệt may và khả năng tiên tri. Cô tượng trưng cho đại dương và sự chủ phú. Cá da trên kết nối với âm phủ, báo đốm đại diện cho vương quyền và sức mạnh, còn ở vị trí quan trọng nhất trên vai phải của cô lại khắc một loài thần thú mặt sư tử mình rắn thuộc thần thoại mặt trăng. Đây là một trong những biểu tượng thần linh quan trọng nhất trong hệ thống thần thoại Mõ Tre. Những hình xăm này không chỉ để trang trí, chúng giống như một bản sơ yếu lý lịch được khắc trên da thịt hơn. Thầy thuốc, nhà tiên tri, bậc thầy dệt may, người thống trị đại dương, người thừa kế sức mạnh báo đốm, và là người đại diện cho thần mặt trăng ở hạ giới. Tất cả thân phận của cô đều được viết lên chính cơ thể mình. Bất kỳ ai chỉ cần nhìn thấy đôi tay trần của cô là có thể biết cô là ai, thậm chí không cần một lời giới thiệu. Và cuối cùng còn một chuyện, cũng chính là điểm đáng suy ngẫm nhất trong toàn bộ câu chuyện. Năm 1987, khi lăng mộ chủ lăng Siptan được phát hiện, toàn bộ Peru sôi sục. Vị nam chúa tể ấy nhanh chóng trở thành biểu tượng quốc gia. Hình ảnh của ngài xuất hiện trên tem, tiền giấy và sách giáo khoa lịch sử. Hầu như mọi học sinh Peru đều biết mặt ngài. Thế nhưng nữ quý tộc cao, phát hiện này được nhiều học giả coi là một trong những phát hiện khảo cổ quan trọng nhất thế kỷ 21 của Peru, lại hoàn toàn không nhận được sự quan tâm tương tự. Bảo tàng của cô mãi đến năm 2009 mới chính thức mở cửa. Địa điểm nằm cách Trujillo khoảng 60 km, tại thị trấn nhỏ má giàu Nazecao. Nơi đó mỗi ngày chỉ có một chuyến xe buýt vé khứ hồi khoảng 10 soet, quy đổi ra khoảng 15 tệ, mà người phụ nữ viết lại nhận thức lịch sử của toàn bộ thời kỳ tiền Como này lại lặng lẽ nằm trong một tủ trưng bày bằng kính của bảo tàng, được an trí ở một ngôi làng nhỏ mà hầu như không chiếc xe buýt du lịch nào ghé dừng. Hệ thống nhiệt độ không đổi trong tủ trưng bày luôn duy trì 18 độ C, độ ẩm 45%. Điều này vừa vặn trùng khớp với môi trường bảo quản tự nhiên mà sa mạc Peru đã cung cấp cho nó suốt 1.700 năm qua. Hơn nữa, việc đó còn hoàn toàn miễn phí. Lịch sử dường như lại thể hiện sự châm biếm quen thuộc của ngài ấy. Lần đầu tiên, ngài để người phụ nữ này chìm vào giấc ngủ hơn 1.700 năm, không ai biết đến sự tồn tại của cô. Lần thứ hai, ngài cuối cùng cũng nhớ lại về cô, nhưng lại chẳng dành cho cô sự quan tâm xứng đáng. Thế là một vấn đề lớn hơn lại xuất hiện. Nếu từ nền văn minh Moche trải qua nền văn minh Uzi cho đến trước khi người Inca đặt chân đến bờ biển Keju, trong khoảng gần 1.000 năm, phụ nữ luôn có thể cùng nam giới nắm giữ quyền lực, thậm chí nhiều lúc còn có địa vị cao hơn. Vậy rốt cuộc sau đó đã xảy ra chuyện gì? Bởi vì đến khoảng năm 1338 sau công nguyên, đế chế Inca trỗi dậy, mọi thứ đã hoàn toàn khác biệt. Sapa Inca bắt buộc phải là nam giới, lãnh chúa địa phương bắt buộc phải là nam giới, thống soái quân đội cũng do nam giới đảm nhiệm. Phụ nữ bị giới hạn trong đền thờ thần mặt trời, đảm nhận cái gọi là trinh nữ mặt trời. Còn chính trị, chiến tranh và vũ lực dần trở thành lĩnh vực độc quyền của nam giới. Hiển nhiên, trong khoảng thời gian từ thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ 15, chắc chắn đã xảy ra một sự biến đổi to lớn nào đó. Tuy nhiên, đoạn lịch sử này hầu như không để lại bất kỳ ghi chép văn bản nào. Văn minh An Dẹt không có chữ viết theo nghĩa đen. Họ chỉ để lại phương thức ghi nhớ bằng cách thắt nút dây. Đến tận ngày nay, con người vẫn chưa thể giải mã hoàn toàn những nút thắt này ghi lại điều gì. Có lẽ là vào khoảng thế kỷ thứ 6, một hiện tượng El Nino dữ dội đã phá hủy các vùng đất nông nghiệp mà nền văn minh Moche dựa vào để sinh tồn, buộc xã hội tái cơ cấu quanh sức mạnh quân sự. Có lẽ là cuộc chiến kéo dài qua nhiều thế hệ, khiến kẻ nắm vũ khí dần giành toàn bộ quyền lợi. Còn truyền thống nước quyền trị vì vốn có cũng tiêu tan dần trong những xung đột. Tất nhiên, đáp án thực sự có thể khác. Có lẽ vẫn còn một bằng chứng quan trọng quyết định hướng đi của lịch sử, vẫn đang chôn vùi dưới lòng đất, chờ các nhà khảo cổ tương lai phát hiện. Nhưng có một điều không thể phủ nhận. 1.700 năm trước tại thung lũng Chicama, cô gái 25 tuổi với đôi tay khắc hình rắn, từng thống lĩnh một đội quân, từng dùng cốc bạc uống máu trong nghi lễ, cuối cùng chìm vào giấc ngủ ngàn thu dưới kim tự tháp. Đáng tiếc là đến nay chúng ta vẫn không biết tên thật của ngài. Cô không để lại tên họ của chính mình, ngày nay gọi cô là nữ quý tộc cao, cũng chỉ là một danh hiệu mà các nhà khảo cổ ban cho cô dựa theo địa điểm phát hiện. Điều đáng suy ngẫm ở cuối câu chuyện, có lẽ không phải bản thân ngài. Tất cả những gì chúng ta quen thuộc, ai cai trị, ai chiến đấu, ai kế thừa quyền lực, thực chất chỉ là một trạng thái hình thành từ lịch sử vài trăm năm qua. Nhìn ngược về trước, thế giới từng không phải như thế này, và mãi cho đến hôm nay chúng ta mới bắt đầu nhờ vào từng ngôi cổ mộ để thấu hiểu thế giới đã bị lãng quên. Lần tới khi nghe ai đó nói rằng lịch sử vẫn luôn như vậy, bạn hãy dừng lại suy nghĩ một chút. Lịch sử không hề luôn luôn như thế. Nó chỉ là sau đó đã trở thành như vậy, tương lai chưa chắc đã mãi mãi như thế. Nếu câu chuyện này khiến bạn suy ngẫm về lịch sử, đừng quên theo dõi tập tiếp theo. Lần tới chúng ta sẽ tiếp tục kể về một câu chuyện lịch sử có thật khác cũng chấn động không kém.